Vượt qua 10.000 giờ nhưng vẫn lạc lối, cái bẫy vô hình trên hành trình trader. Quy tắc 10.000 giờ, lời hứa về thành công. Trong cuốn sách nổi tiếng Outliers của Malcolm Gladwell, tác giả đưa ra một luận điểm nổi bật. Để trở thành chuyên gia trong bất kỳ lĩnh vực nào, con người cần ít nhất 10.000 giờ luyện tập có chủ đích. Quy tắc này nhanh chóng trở thành kim chỉ nam cho những ai khao khát thành công, từ các vận động viên, nhạc sĩ đến những nhà đầu tư tài chính. Tuy nhiên, trong thế giới khắc nghiệt và không khoan nhượng của trading, một hiện tượng đầy nghịch lý đang diễn ra. Nhiều trader đã vượt qua mốc 10.000 giờ, nhưng họ vẫn thua lỗ triền miên. Tại sao lại như vậy? Phải chăng quy tắc này không áp dụng cho thị trường tài chính, hay còn có một điều gì đó sâu xa hơn mà chúng ta chưa nhận ra? Quy tắc 10.000 giờ. Điều gì nằm sau con số ấy? Trước hết, cần làm rõ một điều, 10.000 giờ không phải là phép màu, mà là một biểu tượng cho sự kiên trì, kỷ luật và rèn luyện có định hướng. Gladwell không hề nói rằng bất kỳ ai dành 10.000 giờ cũng sẽ thành công, mà là nếu thiếu đi môi trường phù hợp, sự phản hồi liên tục và chiến lược đúng đắn, thì 10.000 giờ ấy sẽ trở thành một vòng lặp mệt mỏi vô nghĩa. Trong giới trader, đặc biệt là những người giao dịch cá nhân, retail trader, rất nhiều người đã dành hàng nghìn giờ để cày cuốc biểu đồ, thử hàng trăm chiến lược, cắm cúi ghi chép nhật ký lệnh, phân tích lại quá khứ. Nhưng kết quả vẫn không khai hơn là bao. Đó là vì họ chỉ luyện tập, chứ không phát triển. Trading, cuộc chơi không công bằng và sự ảo tưởng về kỹ năng. Không giống như âm nhạc hay thể thao, nơi kỹ năng chiếm phần lớn quyết định thành công. Thị trường tài chính là một trò chơi xác suất, nơi kỹ năng và vận may cùng tồn tại trong một sự hỗn loạn có kiểm soát. Một người chơi đàn nếu luyện tập đúng cách trong 10.000 giờ có thể chơi một bản giao hưởng hoàn hảo. Nhưng một trader dù luyện tập 20.000 giờ vẫn có thể bị cuốn phăng khỏi thị trường bởi một cú flash crash hay một sự kiện tin tức không thể lường trước. Điều đáng sợ hơn là thị trường luôn tạo cảm giác bạn đã giỏi ngay trước khi nó dạy cho bạn một bài học đắt giá. Bạn có thể thắng liên tiếp 5 tháng rồi thua sạch trong một tuần. Bạn có thể nghĩ mình đã master market, nhưng thật ra chỉ là đang may mắn sống trong một giai đoạn phù hợp với phong cách giao dịch của bạn. Và khi thị trường thay đổi, bạn lại bối rối như một kẻ mới vào nghề. Cái bẫy của luyện tập không hiệu quả. Không ít trader tự hào nói rằng tôi đã giao dịch 7 năm, xem biểu đồ mỗi ngày, đọc hàng trăm sách vở. Nhưng nếu đi sâu hơn, ta sẽ thấy họ đã lặp lại cùng một lỗi trong suốt 7 năm ấy, chỉ là trong nhiều hình thức khác nhau. Họ thiếu feedback chất lượng. Họ không có người hướng dẫn, không phân tích dữ liệu thống kê để biết điểm yếu của hệ thống giao dịch. Họ bị dẫn dắt bởi cảm xúc, loay hoay giữa hàng chục chiến lược mà không hệ thống hóa được cách ra quyết định. Và họ gọi đó là luyện tập. Thật ra, luyện tập sai cách chỉ củng cố thêm thói quen sai, và 10 giờ luyện sai cách chỉ khiến bạn giỏi, thua lỗ một cách kiên trì. Bản chất thật sự của trading, trò chơi của tư duy chứ không chỉ là kỹ năng. Trading không phải là nơi ai chăm chỉ hơn sẽ giàu hơn. Đây là trò chơi của nhận thức, quản trị cảm xúc và ra quyết định trong điều kiện bất định. Một trader giỏi không phải là người đoán đúng nhiều nhất, mà là người quản lý thua lỗ tốt nhất, giữ được vốn lâu nhất và duy trì được tính nhất quán cao nhất. Do đó, 10.000 giờ cần dành cho tư duy đúng, chứ không chỉ là thao tác kỹ thuật. 10.000 giờ quan sát bản thân khi đối mặt với thua lỗ. 10.000 giờ rèn luyện tính kỷ luật để không revenge trade. 10.000 giờ xây dựng hệ thống giao dịch rõ ràng, có thể kiểm chứng. 10.000 giờ học cách ngồi yên và để thị trường làm việc cho mình. Hướng đi đúng. Từ người học trading, người thực hành tư duy xác suất. Thay vì tiếp tục chạy theo các chiến lược mới, chỉ báo mới hay hệ thống giao dịch bí mật, trader nên chuyển dịch mục tiêu sang tư duy hệ thống và quản trị rủi ro. Một số hướng đi đúng để biến 10.000 giờ trở nên đáng giá. Xây dựng nhật ký giao dịch chuẩn xác, ghi lại không chỉ kết quả mà cả cảm xúc, suy nghĩ và lý do đằng sau mỗi quyết định. Học thống kê cơ bản.
Biết cách đo lường hiệu suất hệ thống giao dịch của chính mình, Expectancy Win Rate, R, Max Drawdown. Thực hành tư duy phản tư đã phức tạp. Luôn đặt câu hỏi, tôi đang ra quyết định vì hệ thống hay vì cảm xúc? Tối giản hóa hệ thống. Càng đơn giản, càng dễ kiểm soát, bởi thị trường vốn dĩ đã phức tạp. Rèn luyện kỹ năng thiền, chánh niệm hoặc journaling giúp nhận diện cảm xúc, làm chủ trạng thái tâm lý. Lời kết, đừng cố đi nhanh, hãy đi đúng. 10.000 giờ là biểu tượng của sự rèn luyện, nhưng chỉ hiệu quả khi bạn rèn đúng thứ cần rèn. Trong thế giới tài chính, nơi mọi thứ thay đổi không ngừng và ranh giới giữa thiên tài và kẻ thua cuộc rất mong manh, điều quan trọng không phải là bạn đã đi bao xa, mà là bạn đang đi đúng hướng hay không. Hãy nhớ, trader thành công không phải là người giỏi nhất, mà là người còn sống sót lâu nhất.